Hôm nay cả ba chúng ta cùng nhau chơi trò bắn đá xem ai xa nhất nhé. Trận đấu bắt đầu. Khẩu đại bác này từ thời cha ông tao để lại, nên hôm nay tao sẽ đem nó ra để chơi. Á đủ được tận 100 mét luôn kìa, ghê chưa? Game là dễ. Ok, bây giờ tới lượt tôi sẽ thể hiện. Hãy nhìn tôi bắn này, một phát đầu trúng luôn 500 mét kìa, ha ha. Kiểu này mình vô địch chắc rồi, không ai có thể hơn tao. Chưa chắc gì hai bạn đã hơn mình đâu. Xem nè. Bắn được có mấy mét mà cũng bày đặt, ha ha. Xin các bạn hãy giúp mình chiến thắng trò chơi này bằng cách nhấn like và đăng ký. Và các bạn đang học lớp mấy comment cho mình biết nhé. 3, 2, 1. Đủ má nó lấy xe tăng ở đâu ra vậy trời. Bọn em xin chịu thua.